Cùng nhìn lại lịch sử 167 năm của Bắc Tống. Bắc Tống là triều đại tiếp nối thời Ngũ Đại Thập Quốc, do tướng lĩnh nhà Hậu Chu là Triệu Khung dẫn lập nên. Vì hoàng thất họ Triệu nên còn gọi là Triệu Tống, cùng với Nam Tống gọi chung là Triệu Tống hay hai thời Tống. Bắc Tống truyền được 9 đời hoàng đế, thường quốc 167 năm. Triệu Khung dẫn sinh vào thời hậu Đường của Ngũ Đại, thời hậu Hán. Ông đầu quân cho xu mật sứ Quách Quy. Trong quá trình Quách Quy lập ra triều Hậu Chu, Triệu Khung dẫn đóng vai trò vô cùng quan trọng. Khi Chu Thế Tông Sài Vinh tại vị, Triệu Khung dẫn theo Sài Vinh chinh phạt Bắc Hán, Nam Đường, lập công lớn. Quan hàm và chức vụ của Triệu Khung dẫn cũng liên tục được thăng tiến trong thời gian này. Sau khi Chu Thế Tông Sài Vinh qua đời, Chu Cung Đế Sài Tông Huấn lên ngôi. Lúc này Triệu Khung dẫn đã là quan chỉ huy cao nhất của cấm quân, kiêm chức tiết độ sứ Tống Châu Quy Đức, quyền thế vô cùng lớn. Chu Cung Đế lên ngôi khi mới 7 tuổi. Vì vậy đại sự quân quốc đều do đại thần quyết định, còn Triệu Khung dẫn nắm giữ đại quyền quân chính. Lúc này bắt đầu lôi kéo các tướng lĩnh quan trọng trong triều, ví dụ như Dương Quang Nghĩa, Thạch Thủ Tín, Lý Kế Huân, và kết nghĩa 10 anh em nghĩa xá với họ. Dưới trướng ông còn có em trai Triệu Quang Nghĩa, mưu sĩ Triệu Phổ, Lý Sử Vân cùng nhiều tướng lĩnh khác. Tháng Giêng năm 960, triều đình nhà Chu nghe tin Khiết Đan và Bắc Hán liên quân Nam Hạ, tể tướng Phạm Chất không phân biệt được thật giả, vội vàng phái Triệu Khung dẫn thống lĩnh quân đội đi chống giữ. Triệu Khung dẫn nhận lệnh bắc tiến. Khi đại quân đến dịch trạm Trần Kiều, em trai Triệu Quang Nghĩa và thân tín Triệu Phổ cùng binh sĩ làm loạn. Khoác hoàng bào đã chuẩn bị sẵn lên người Triệu Khung dẫn. Chúng tướng sĩ tôn ông lên làm hoàng đế. Triệu Khung dẫn lập tức dẫn quân quay về triều. Binh sĩ trong cuộc binh biến Trần Kiều không tốn một giọt máu, đã kiểm soát được kinh thành Khai Phong. Sau đó Triệu Khung dẫn ép Chu Cung Đế Sài Tông Huấn nhường ngôi. Triệu Khung dẫn lấy Tống làm quốc hiệu, đình đô Khai Phong, đổi niên hiệu là Kiến Long, từ đó lập nên chính quyền Bắc Tống. Đó chính là cuộc binh biến Trần Kiều nổi tiếng. Nhưng dù nhìn thế nào đi nữa, binh biến Trần Kiều vốn là âm mưu do Triệu Khung dẫn dàn dựng. Trong quá trình dẫn quân về triều, ông cũng nghiêm cấm binh sĩ đốt phá cướp bóc. Dọc đường cũng không gặp phải sự kháng cự nào đáng kể. Tướng giữ thành còn mở cổng thành đón tiếp. Điều này tránh được xung đột quân sự đổ máu quy mô lớn. Sau khi đến kinh thành, Phạm Chất và những người khác đã mắc mưu, chỉ đành dẫn bá quan nghe lệnh. Hàn Lâm học sĩ Đào Cốc còn chuẩn bị sẵn chiếu thư nhường ngôi, tuyên ba Sài Tông Huấn nhường ngôi. Triệu Khung dẫn từ lúc dẫn quân Bắc phạt đến khi quay về, lập nên chính quyền Bắc Tống, toàn bộ quá trình chỉ mất vỏn vẹn 4 ngày. Có thể nói là tương đối nhanh chóng. Sự thay thế chính quyền giữa Hậu Chu và Bắc Tống cũng diễn ra theo cách tương đối hòa bình. Hơn nữa, sau khi Triệu Khung dẫn đoạt lấy Giang Sơn của Hậu Chu, không giết một vị cựu thần nào của Hậu Chu mà đều đề bạt trọng dụng. Điều này giúp ông tạo dựng uy tín cực cao giữa các cựu thần Hậu Chu. Trong năm Triệu Khung dẫn lập ra Bắc Tống, cựu tướng Hậu Chu là tiết độ sứ Chiêu Nghĩa Lý Quân và tiết độ sứ Hoài Nam Lý Trọng Tiến, vì không phục sự cai trị của Triệu Khung dẫn đã liên tiếp phát động nội loạn. Dù quy mô hai cuộc nội loạn không lớn, cuối cùng cũng bị dẹp yên, nhưng điều này cũng là bài học cho vương triều Bắc Tống mới thành lập. Triệu Khung dẫn vừa lập quốc đã cảm thấy vô cùng lo lắng. Ông cần cân nhắc kỹ hai vấn đề. Một là làm sao củng cố vương triều mới để nó không trở thành vương triều đoạn mệnh thứ 6 sau thời Ngũ Đại. Hai là làm sao chấm dứt cục diện phiên trấn cát cứ tồn tại từ cuối thời Đường, thống nhất cả nước. Vì vậy, Triệu Khung dẫn đã đề ra hàng loạt biện pháp cải cách. Trước hết là chính sách đối nội. Triệu Khung dẫn không vì lên ngôi mà đắc ý quên mình, mà thực thi hàng loạt biện pháp có lợi cho việc khôi phục kinh tế xã hội. Cơ bản khôi phục nền kinh tế bị tổn thương do chiến tranh từ thời Ngũ Đại, khiến đất nước có được cục diện tương đối ổn định và phồn vinh. Trong việc tăng cường tập quyền trung ương, Triệu Khung dẫn áp dụng cương lĩnh của tể tướng Triệu Phổ là tước đoạt quyền lực, kiểm soát tiền lương, thu hồi tinh binh. Thông qua cách dỗ chén thả binh quyền, thu hồi binh quyền của các đại tướng như Thạch Thủ Tín một cách hòa bình. Điều này giúp tránh việc tướng lĩnh cậy quân đội làm cản, cát cứ một phương, đi vào vết xe đổ của chính mình khi xưa. Sau sự kiện dỗ chén thả binh quyền, các chức vụ cấm quân của những người anh em kết nghĩa nắm binh quyền đều bị bãi bỏ, chia binh quyền cấm quân làm 3, dùng các tướng lĩnh có địa vị thấp hơn để nắm giữ 3 nha hoàn quyền, tăng cường kiểm soát quân đội. Nhưng mặt khác, việc tước đoạt binh quyền của đại tướng cũng làm suy yếu khả năng tác chiến của quân đội. Văn quan không hiểu quân sự lại nắm quyền chỉ huy, võ tướng thường xuyên bị điều động, khiến các cuộc chiến sau này của nhà Tống với Liêu và Tây Hạ liên tục thất bại. Trong khi không thể giải quyết vấn đề quân sự yếu kém ở biên giới, Triệu Khung dẫn thiết lập tham tri chính sự, xu mật sứ, tam ti sứ ở trung ương, làm suy yếu và chia nhỏ quyền lực của tể tướng, thực hiện tam quyền phân lập về quân chính, dân chính và tài chính ở địa phương, phái văn thần đảm nhiệm chức chi châu và đặt chức thông phán để kiềm chế lẫn nhau. Triệu Khung dẫn thông qua hàng loạt biện pháp tập trung binh quyền và tài chính về trung ương, tránh được tình trạng cát cứ phiên trấn hỗn loạn như cuối thời Đường. Về đối ngoại, Triệu Khung dẫn dựa theo kế sách của tể tướng Triệu Phổ, chiến lược trước Nam sau Bắc, trước dễ sau khó. Trong thời gian tại vị, Bắc Tống lần lượt tiêu diệt Nam Bình, Hậu Thục, Nam Hán. Năm 975 đánh bại thế lực khá mạnh là Nam Đường. Trong giai đoạn 968 đến 969, Triệu Khung dẫn 2 lần xuất binh tấn công Bắc Hán.
nhưng vì Liêu xuất binh cứu viện nên đành rút quân. Năm 976, Triệu Khung Dẫn qua đời một cách kỳ lạ trong cung, hưởng thọ 50 tuổi, miếu hiệu là Thái Tổ. Dù thời gian tại vị chưa thể hoàn thành đại thống nhất, nhưng phần lớn các thế lực cát cứ trên cả nước đã bị tiêu diệt. Hơn nữa trong thời gian ông cai trị, cũng xuất hiện thời kỳ Kiến Long chi trị nổi tiếng trong lịch sử. Sau khi Triệu Khung Dẫn băng hà, em trai của Tống Thái Tổ Triệu Khung Dẫn là Triệu Quang Nghĩa lên ngôi, đổi tên thành Triệu Quýnh, tức là Tống Thái Tông. Sau khi Triệu Quýnh lên ngôi, tiếp tục thúc đẩy sự nghiệp thống nhất của Bắc Tống, ông ép Trần Hồng Cầm ở hai châu Trương, Tuyền và Ngô Việt Vương. Năm 978 phải nộp đất quy phục. Năm 979 thân chinh Thái Nguyên, tiêu diệt thế lực cát cứ. Cuối cùng, Bắc Hán hoàn toàn chấm dứt cục diện chia cắt cát cứ thời Ngũ Đại Thập Quốc. Sau khi bình định các chính quyền cát cứ ở Trung Nguyên, Triệu Quýnh muốn kinh doanh vùng biên cương, cố gắng đưa cương vực Bắc Tống đạt đến trình độ cuối thời Đường. Vì vậy, mục tiêu đối ngoại đặt vào vùng U Vân do nhà Liêu chiếm đóng. Ngoài ra còn có Định Nam quân ở phía Tây Bắc, cũng như các thế lực cát cứ như Tĩnh Hải quân ở phía Nam thời Hậu Tấn của Ngũ Đại Thập Quốc. Hoàng đế Hậu Tấn là Thạch Kính Đường, từng cắt 16 châu Yên, Vân cho nước Liêu do người Khiết Đan lập nên. Để thu hồi 16 châu Yên, Vân, Bắc Tống đã tiến hành chiến tranh lâu dài với nước Liêu. Sau khi tiêu diệt chính quyền Bắc Hán năm 979, Tống Thái Tông Triệu Quýnh muốn thừa thắng xông lên, một lần đoạt lấy vùng U Vân, liền tổ chức cuộc bắc phạt quy mô lớn lần thứ nhất. Tống và Liêu bùng nổi trận Cao Lương Hà, nhưng do đại quân Bắc Tống vây đánh Thái Nguyên, đã mệt mỏi vì đường xa, quân sự kiệt quệ. Hơn nữa trận này Triệu Quýnh dẫn quân đi sâu vào lòng địch, cuối cùng quân Tống không địch lại quân Liêu, thảm bại. Triệu Quýnh trong trận này đùi bị trúng 2 mũi tên, chỉ đành chật vật chạy khỏi chiến trường. Sau đó quân Liêu nhiều lần nam hạ, giao chiến với quân Tống tại Mãn Thành, Nhạn Môn Quan, Ngoá Kiều Quan, hai bên thắng thua ngang ngửa. Triệu Quýnh một mặt chống lại quân Liêu nam hạ, một mặt liên lạc với các quốc gia hoặc bộ tộc như Đạt Đạt, Đình An, Nữ Chân, Cao Ly cùng nhau vây hãm nhà Liêu, đồng thời tích cực chuẩn bị cho cuộc bắc phạt lần thứ hai. Năm 986, cuộc bắc phạt lần thứ hai của quân Tống bắt đầu, sự gọi là Ung Hy Bắc phạt, nhưng Ung Hy Bắc phạt, Bắc Tống vẫn kết thúc trong thất bại. Sau đó, Tống chuyển từ thế tấn công sang phòng thủ trước Liêu. Ngoài kế hoạch thu hồi U Yên bị phá sản, mục tiêu chiến lược của Triệu Quýnh đối với Giao Trì và Định Nam cũng không thực hiện được. Sự thất bại của các cuộc chinh phạt đối ngoại liên tiếp cũng khiến Triệu Quýnh bắt đầu dừng việc dùng vũ lực mở mang bờ cõi, toàn diện chuyển sang thủ nội hư ngoại. Về chính sách đối nội, Triệu Quýnh để tăng cường tập quyền trung ương hơn nữa, đã điều chỉnh và cải cách hệ thống hành chính trung ương và địa phương. Ví dụ như các châu quận cả nước đều do triều đình trực tiếp quản lý. Chế độ cũ của các tiết độ sứ rút khỏi vũ đài lịch sử, thiết lập các cơ quan như Thẩm Quan Viện, Khảo Khóa Viện, Thẩm Hình Viện để chia nhỏ quyền lực của trung thư môn hạ. Đồng thời đại hưng văn trị, tăng cường phong khí trọng văn, ví dụ như Sùng Văn Viện biên soạn sách Thái Bình Ngự Lám, hoàn thiện quy mô khoa cử, mở rộng việc lấy người qua khoa cử. Thời Ngũ Đại Thập Quốc, thế lực quân sự quyết định tất cả. Điều này dẫn đến việc võ nhân nắm quyền, quân sự hoành hành. Sau khi Bắc Tống thành lập, Tống Thái Tổ Triệu Khung Dẫn dù chỉnh đốn và cải cách chế độ binh, tước đoạt binh quyền của đại tướng, loại bỏ mối họa kiêu binh hán tướng, nhưng quan lại trong ngoài triều đình phần lớn là đội ngũ cũ để lại từ thời Ngũ Đại. Văn thần vẫn còn giữ phong thái võ biển, cũng chưa phát huy được ưu thế tuyệt đối của văn nhân. Mà trong hơn 20 năm Triệu Quýnh tại vị, tình trạng này đã hoàn toàn bị thay đổi. Triệu Quýnh thông qua việc mở rộng khoa cử, đào tạo cho vương triều Bắc Tống một thế hệ văn thần mới, bầu không khí trọng văn khinh võ dần trở nên đậm nét. Còn những người đỗ đạt qua khoa cử, thời đó được gọi là thiên tử môn sinh. Có thể thấy sự thống trị của văn quan đã hoàn toàn được xác lập. Giai cấp văn quan áp đảo hoàn toàn võ quan về khí thế, tâm lý và địa vị, thay đổi căn bản phong khí từ cuối thời Đường và Ngũ Đại. Nền tảng của sự thống trị văn quan trong 300 năm hay thời Tống có thể nói là do Triệu Quýnh đặt nền móng, từ đó trở thành nội dung quan trọng trong tổ tông gia pháp của nhà Tống. Nhưng sự thịnh hành của chính sách trọng văn khinh võ cũng gây ra cục diện tích bẩn tích nhược của Bắc Tống. Năm 979, Tống Thái Tông Triệu Quýnh qua đời vì bệnh. Nghe nói nguyên nhân bệnh là do Triệu Quýnh trong trận Cao Lương Hà đùi trúng 2 mũi tên, nhưng vết thương do tên bắn vẫn không khỏi hẳn. Sau khi Triệu Quýnh băng hà, theo di chiếu của ông, Thái tử Triệu Hằng kế thừa đế vị. Triệu Hằng chính là Tống Chân Tông Triệu Hằng, năm thứ 2 sau khi lên ngôi, đổi niên hiệu là Hàm Bình. Triệu Hằng là con trai thứ 3 của Tống Thái Tông Triệu Quýnh, vì vậy quá trình Triệu Hằng lên ngôi cũng trải qua một số khúc chiết. Trong quá trình này, còn nhờ vào biện pháp thỏa đáng của tể tướng Lã Đoan mới tránh được một cuộc biến cố cung đình sắp xảy ra. Thời gian đầu Triệu Hằng tại vị đã trọng dụng Lý Hạo, Lã Đoan và những người khác chăm lo chính sự. Thành tích chính trị khá nổi bật mở ra Hàm Bình chi trị. Theo thống kê, năm Hàm Bình thứ 3, tức năm 1000, GDP của Bắc Tống là 26,55 tỷ USD, chiếm 22,7% tỷ trọng thế giới. GDP bình quân đầu người là 450 USD, vượt qua mức 400 USD của Tây Âu thời bấy giờ. Diện tích canh tác đất đai thời đó cũng tăng lên 520 triệu mẫu. Thủ công nghiệp, thương nghiệp phát triển mạnh mẽ, thương mại phồn vinh chưa từng có. Nhưng về quan hệ đối ngoại, sau khi Tống Thái Tông thảm bại trong Ung Hy Bắc phạt, Bắc Tống chuyển từ thế tấn công chủ động sang phòng thủ bị động. Còn thái độ của nhà Liêu ngày càng chuyển sang tấn công chủ động.
Thời gian đầu Triệu Hằng lên ngôi đã bày tỏ ý muốn hòa hảo với nhà Liêu, nhưng nhà Liêu không chấp nhận. Ngược lại còn chuẩn bị thực hiện đòn tấn công xâm lược vào nhà Tống lần nữa. Đã không đàm phán được thì chỉ còn cách đánh. Vì vậy Tống và Liêu giao chiến nhiều lần ở biên giới. Năm 1004, nước Liêu huy động quân Nam Hà liên tiếp công phá thành trì, binh lâm Thiền Châu, tiến sâu vào đất Tống. Còn phía Bắc Tống, dưới sự thuyết phục của tể tướng Khấu Chuẩn, Triệu Hằng quyết định ngự giá thân chinh. Hai bên cuối cùng bùng nổ trận Thiền Châu. Trận Thiền Châu là một trận chiến trong lịch sử Trung Quốc diễn ra giữa Bắc Tống và nước Liêu, cũng là trận chiến cuối cùng trong cuộc chiến Tống Liêu. Trong trận này, quân Liêu đi sâu vào lòng địch, bụng lưng đều bị địch, còn đại quân Bắc Tống thì một hơi xông lên, xoay chuyển tình thế, đại thắng tại Thiền Nguyên. Quân Liêu chiến thoái lưỡng nan, tình cảnh hiểm nghèo, vì vậy rất muốn cầu hòa. Khấu Chuẩn của Bắc Tống yêu cầu quân Liêu phải xưng thần và trả lại đất Âu Tiên, nếu không sẽ quyết chiến đến cùng. Nhưng Tống Chân Tông Triệu Hằng phớt lờ tình thế có lợi, chỉ hy vọng quân Liêu sớm rút đi. Vì vậy hai bên bắt đầu nghị hòa. Trận chiến kết thúc. Sau khi trận Thiền Châu kết thúc, Tống Chân Tông phái Tào Lợi Dụng đi nghị hòa và hứa có thể dùng hàng triệu tiền bạc để đổi lấy hòa bình. Khấu Chuẩn rất bất lực, nhưng cũng đành nghe theo chỉ thị của Triệu Hằng, ngầm đặt ra hạn mức 30 vạn cho Tào Lợi Dụng. Sau nhiều nỗ lực, hai bên Tống Liêu cuối cùng đạt được sự đồng thuận. Năm 1005, hai bên Tống Liêu ký kết hiệp ước Thiền Nguyên. Ước định Liêu, Tống là hai nước anh em. Tống hàng năm tặng Liêu 10 vạn lượng bạc, 20 vạn sắp lụa. Tống Liêu lấy sông Bạch Câu làm biên giới. Vì Thiền Châu ở nhà Tống còn gọi là quận Thiền Nguyên nên sử gọi là Thiền Nguyên Chi Minh. Sau đó, hai nước Tống Liêu không còn chiến tranh quy mô lớn trong trăm năm, lễ nghĩa qua lại, thông sứ ân cần. Thiền Nguyên Chi Minh là hiệp ước được ký kết sau nhiều lần chiến tranh giữa Bắc Tống và Liêu, cũng là sự thỏa hiệp cuối cùng của Bắc Tống. Dù việc ký kết hiệp ước đã chấm dứt, trạng thái đối đầu Nam Bắc căng thẳng lâu dài giữa hai bên khiến chiến hòa biên giới được dập tắt, nhưng Bắc Tống vẫn không lấy lại được 16 châu Yên. Ngược lại hàng năm còn phải trả cho nước Liêu một lượng tiền bạc lớn. Nhưng mặt khác, Bắc Tống cũng có thể rút khỏi chiến sự biên giới, tập trung nhiều sức lực hơn vào xây dựng nội chính. Nhìn về lâu dài, cũng có lợi cho sự phát triển và hòa hợp của các dân tộc Trung Quốc đồng thời. Sự rút lui quân sự của nhà Tống ở phía Tây cũng thúc đẩy sự trỗi dậy của chính quyền Đảng Hạng ở Hạ Châu. Sau khi Thiền Nguyên Chi Minh được ký kết, Tống Chân Tông tự cho rằng công đức vô lượng, khiến mình thân chinh xuất quân, mới ép được nước Liêu ký kết Thiền Nguyên Chi Minh, vì vậy rất đắc ý. Nhưng nhiều quan lại không nghĩ như vậy. Có người cảm thấy Thiền Nguyên Chi Minh là nhục nhã, cũng có người cho rằng Thiền Nguyên Chi Minh là kết quả của việc Khấu Chuẩn dũng cảm giết địch ở tiền tuyến. Những lời đàm tiếu này khiến Triệu Hằng mất hết mặt mũi. Tính chính danh và hợp pháp của chính quyền ông bị thách thức. Năm 1006, Khấu Chuẩn bị bãi chức tể tướng vì không có thể thống đại thần. Vương Khâm Nhược nhân đó khuyên Triệu Hằng phong thiện để tô điểm thái bình, trấn phục trong nước, phô trương với nước ngoài. Sau đó, Tống Chân Tông Triệu Hằng chìm đắm trong việc cầu tiên không thể dứt ra được. Cuộc vận động phong tự thiên thư kéo dài hơn 10 năm đã gây ảnh hưởng lớn đến chính trị và tài chính thời Chân Tông. Chỉ riêng việc phong thiện núi Thái Sơn đã tiêu tốn hơn 8 triệu quan. Tây Tự Tế Thần tiêu tốn thêm 20 vạn quan. Thật sự là lao tâm khổ tứ, dẫn đến mâu thuẫn xã hội sâu sắc. Mà Triệu Hằng sau Thiền Nguyên Chi Minh tiến hành các hoạt động tế lễ thường xuyên như vậy, ý đồ ngoài việc che đậy thất bại trong việc xử lý quan hệ Tống Liêu chính là dùng nghi lễ phong thiện quy mô lớn để chứng minh tính hợp pháp, tính hợp lý và uy quyền của hoàng quyền Triệu Tống. Tất nhiên, trong thời gian này, Triệu Hằng dù say mê điềm lành, tô điểm thái bình, nghe theo ngũ quỷ như Vương Khâm Nhược, Đinh Vị tham gia triều chính, nhưng bản thân ông cũng không vì thế mà bỏ bê việc triều chính. Trong việc quản lý triều chính vẫn đạt được hiệu quả nhất định. Triệu Hằng những năm cuối đời sức khỏe ngày càng sa sút, dần trở nên thất thường. Việc triều chính dần ủy thác cho Lưu Hoàng hậu xử lý. Năm 1017, Khấu Chuẩn được vào triều bái làm tể tướng. Trong triều liền hình thành hai phe phái đấu tranh quyết liệt. Một phe do Khấu Chuẩn đứng đầu, gồm Lý Địch, Vương Tăng và Hoạn Quan Chu Hoài Chính, ngoại thích Lý Tôn Húc. Phe kia do Lưu Hoàng hậu và Đinh Vị đứng đầu, có Tào Lợi Dụng, Nhậm Trung Chính và Hoạn Quan Lôi Doãn Cung. Năm 1020, Hoạn Quan Chu Hoài Chính thấy bệnh tình Triệu Hằng ngày càng nghiêm trọng, mật chiếu khoa sinh sứ Dương Sùng Huân trong điện Trường Trị Dương Hoài Cát mưu sát tể tướng Đinh Vị, tôn lập thái tử Triệu Trinh lên ngôi, tôn Triệu Hằng làm thái thượng hoàng, nhưng chính biến thất bại. Chu Hoài Chính mưu sát bị giết, phe phái do Khấu Chuẩn đứng đầu bị thanh trừng. Năm 1022, Tống Chân Tông Triệu Hằng băng hà tại điện Diên Khánh, Khai Phong, hưởng thọ 55 tuổi. Nhìn chung, thời kỳ Triệu Hằng tại vị, chế độ chính trị thời Tống ngày càng hoàn thiện. Trong thời gian ông cai trị, Diêm Thiết, Hộ Bộ, Đổ Chi ba bộ được hợp nhất thành Tam Ti, Tông Thất được quản lý nghiêm ngặt hơn.
Chế độ khoa cử, chế độ tiến cử quan lại, chế độ bổng lộc quan lại đều được điều chỉnh và hoàn thiện, giới thiệu và phổ biến lúa chiêm thành, khuyến khích sản xuất nông nghiệp, khiến kinh tế xã hội có sự phát triển. Ngoài ra, triều Hàm tôn sùng điện cố tổ tông của Thái Tông, lấy tổ tông chi pháp làm quy tắc trị quốc. Từ đó xây dựng trật tự thống trị bình thường của Bắc Tống. Sau khi triều Hằng băng hà, con trai thứ 6 của ông là Triệu Trinh lên ngôi, tức là Tống Nhân Tông. Triệu Trinh lên ngôi khi mới 13 tuổi, việc quân quốc đều do Hoàng Thái hậu Lưu Nga thay mặt xử lý, mà Lưu Thị muốn học theo Võ Tắc Thiên. Dù danh nghĩa không xưng đế, nhưng quyền thế còn lớn hơn cả Hoàng đế Triệu Trinh. Trong thời gian đó, Tể tướng Đinh Vị tranh quyền với Lưu Thị, nhưng cuối cùng bị Lưu Thị đày đến Nhai Châu, tức Ta Mã, Hải Nam ngày nay. Sau đó Lưu Thị nắm đại quyền. Trong hơn 10 năm Lưu Nga nhiếp chính, Bắc Tống nhìn chung ổn định, trong nước thái bình. Điều này giúp Tống Nhân Tông Triệu Trinh có thể tiếp quản chính quyền một cách bình ổn, nhưng Lưu Nga đến chết vẫn không chịu trả lại quyền cho Tống Nhân Tông. Các trọng thần trong triều đều lo lắng bà sẽ đi theo vết xe đổ của Võ Tắc Thiên, mà Lưu Nga cuối cùng vẫn kìm nén dục vọng, cuối cùng không bước thêm bước này. Điều này giúp bà giữ được hình ảnh tích cực trong chính sử. Năm 1033, Lưu Thái hậu qua đời, Triệu Trinh bắt đầu thân chính. Việc đầu tiên Triệu Trinh làm sau khi thân chính là phế bỏ Hoàng hậu Quách Thị mà ông rất không thích. Nguyên nhân cũng rất đơn giản. Quách Thị là do Lưu Thái hậu thích chuyên quyền chọn cho ông, hơn nữa Quách Thị trông cũng không đẹp, tính tình lại thẳng thắn. Khi Lưu Thái hậu còn sống, Triệu Trinh còn nể mặt, mà sau khi Lưu Thái hậu qua đời, Quách Thị không còn chỗ dựa, Triệu Trinh cũng không muốn diễn kịch với bà ta nữa, liền phế Hoàng hậu Quách Thị thành Tĩnh phi. Còn về việc gia thế của việc phế hậu của Nhân Tông Triệu Trinh, bá quan trong triều bàn tán xôn xao, mỗi người một ý. Tể tướng Lã Di Giản thì ủng hộ Triệu Trinh, còn tập đoàn ngôn quan do Phạm Trọng Yêm đứng đầu thì giữ ý kiến phản đối và can gián thẳng thắn. Trong thời gian đó, Phạm Trọng Yêm còn tranh luận với Lã Di Giản ngay tại triều. Lã Di Giản bị các ngôn quan mắng cho không nói được lời nào, nhưng Phạm Trọng Yêm và những người khác cũng vì chuyện này mà ngay cả mặt hoàng thượng cũng không gặp được, liền bị điều ra ngoài hộ tống về quê. Điều này đã chôn vùi mầm mống cho cuộc đảng tranh Cảnh Hiệu sau này. Năm 1035, vì có công trị thủy ở Tô Châu, Phạm Trọng Yêm lại được điều về kinh sư. Trong thời gian Tống Nhân Tông tại vị, nhân tài trong triều rất nhiều, như về chính trị, quân sự có Phạm Trọng Yêm, bao trưởng; về văn học nghệ thuật có Tô Tuân, Âu Dương Tu; về tư tưởng học thuật có Tôn Thị, Lưu Xương; về khoa học kỹ thuật có Vương Duy Nhất, Tất Tham. Có thể nói là nhân tài đông đúc. Trong lịch sử nhà Tống cũng là hàng đầu. Năm 1036, Phạm Trọng Yêm vì bất mãn Tể tướng Lã Di Giản nắm giữ triều chính, nuôi dưỡng bè phái, trọng dụng thân tín, dâng bách quan đồ lên Nhân Tông, chỉ trích gay gắt chế độ dùng người của Tể tướng, khuyên Nhân Tông thiết lập chế độ, tự mình nắm giữ việc thăng tiến quan lại. Từ đó gây ra sự tấn công lẫn nhau giữa Phạm Trọng Yêm và Lã Di Giản. Đó chính là cuộc đảng tranh Cảnh Hiệu nổi tiếng trong sử Tống. Tống Nhân Tông để cân bằng đảng tranh đã áp dụng biện pháp xử lý lưu lá tu phạm để đạt được hiệu quả lưỡng dụng vô nghi. Cái gọi là lưỡng dụng vô nghi, vừa phát huy sở trường mưu lược của Lã Di Giản, vừa tận dụng sự sắt đá của Phạm Trọng Yêm. Vì vậy Phạm Trọng Yêm lại một lần nữa bị đày. Nhìn bề ngoài trong cuộc đảng tranh Cảnh Hiệu, Tống Nhân Tông đã chiều theo ý đồ của Lã Di Giản, nhưng năm sau Tống Nhân Tông liền bãi miễn chức tể tướng của Lã Di Giản. Mà khác với đảng tranh của các triều đại khác, đảng tranh Cảnh Hiệu không phải là sự cấu kết của tập đoàn hoạn quan, cũng không từng đối kháng với hoàng quyền, mà là sự bất đồng nội bộ giữa các tổ chức đại phu khác nhau. Tống Nhân Tông mượn nhóm cải cách cấp tiến của Phạm Trọng Yêm, đả kích thế lực bảo thủ do Lã Di Giản đứng đầu, đạt được hiệu quả giám sát và kiềm chế lẫn nhau, đặt quân quyền lên trên đảng tranh, quét sạch chướng ngại cho cuộc khánh địch Tân Chính sau này. Năm 1038, thủ lĩnh đảng Hạng ở Tây Bắc vốn xưng thần với Tống là Lý Nguyên Hạo xưng đế, lập quốc hiệu Đại Hạ, sử gọi là Tây Hạ. Quan hệ ngoại giao với nhà Tống chính thức tan vỡ. Năm sau lại ép nhà Tống thừa nhận địa vị của Tây Hạ. Sau khi Lý Nguyên Hạo chết, dẫn quân xâm phạm Tống Tấn, đa số quan lại triều Tống chủ trương kháng cự. Tống Nhân Tông hạ chiếu tước bỏ quan tước của Nguyên Hạo và treo thưởng bắt giữ, hưng sư vấn tội. Từ đó, cuộc chiến Tống Hạ lần thứ nhất kéo dài 3 năm bùng nổ toàn diện. Giai đoạn này, do chiến sự căng thẳng, Phạm Trọng Yêm liền được triệu về kinh sư để trấn thủ Tây Bắc giữa Bắc Tống và Tây Hạ. Đã xảy ra 3 trận chiến quy mô lớn là Tam Xuyên Khẩu, Hảo Thủy Xuyên, Định Xuyên Trại, nhưng đều kết thúc bằng sự thất bại của quân Tống. Mà trong cuộc giao chiến kéo dài 3 năm, phía Tống tổn thất nặng nề, chi phí quân sự khổng lồ, gánh nặng của nhân dân cũng ngày càng nặng nề, mà vật tư trong nước Tây Hạ ngày càng khan hiếm. Hai bên đành phải bắt tay giảng hòa trên bàn đàm phán. Vào năm 1104, ký kết khánh lịch hòa nghị. Hòa nghị quy định thủ lĩnh Tây Hạ là Lý Nguyên Hạo phải từ bỏ đế hiệu và được nhà Tống phong làm quốc vương nước Hạ, còn nhà Tống hàng năm ban cho Tây Hạ nhiều vật chất và tiền bạc, đồng thời mở các chợ biên giới như Bảo An Quân, Cao Bình Trại,
Từ đó, cuộc chiến quy mô lớn đầu tiên giữa hai bên tạm kết thúc. Trong thời gian Tống Hạ giao chiến, nước Liêu ở phía Bắc nhân cơ hội đòi lại 10 châu qua Nam từ nhà Tống để gây ra tranh chấp ngoại giao. Trước tình thế bắt buộc, Bắc Tống buộc phải ký hiệp ước với nước Liêu. Theo quy định của Thiền Viên Chí Minh, dựa trên cơ sở quy định tặng tuế tệ cho Liêu, tăng thêm 10 vạn lượng bạc và 10 vạn sắp lụa. Để chấm dứt cuộc tranh chấp đòi đất lần này, sự kiện này sử sách gọi là khánh lịch tăng tệ, mà họ biên cương nghiêm trọng, thuế khóa nặng nề đã khiến gánh nặng của nông dân ngày càng lớn. Đồng thời, cùng với hiện tượng thôn tính ruộng đất ngày càng nghiêm trọng, ba loại khủng hoảng vốn có của Bắc Tống càng trở nên nổi cộm, mâu thuẫn giai cấp trong nước ngày càng gay gắt. Vì thế vào năm 1043, triều Trinh trọng dụng Tham Chi Chính Sử Phạm Trọng Yêm và những người khác để tiến hành Tân Chính Khánh Lịch nhằm giảm bớt khủng hoảng thống trị. Tân Chính Khánh Lịch lấy việc chỉnh đốn lại bộ máy quan lại, giải quyết vấn đề quan lại thừa, binh lính thừa, chi phí thừa làm trung tâm, liên quan đến các mặt chính trị, kinh tế, quân sự, xã hội, văn hóa, nhưng vì Tân Chính đụng chạm đến lợi ích của tầng lớp quý tộc quan lại đông đảo nên đã gặp phải sự cản trở quyết liệt từ họ. Năm 1045, Phạm Trọng Yêm, Âu Dương Tu và những người thuộc phái cải cách lần lượt bị loại khỏi triều đình, các hạng mục cải cách cũng bị bãi bỏ. Tân Chính hoàn toàn thất bại. Cuộc cải cách này tuy thất bại nhưng lại đóng vai trò tiên phong, mở đường cho cuộc biến pháp của Vương An Thạch sau này. Những năm cuối đời, sức khỏe Triệu Trinh không tốt, lại thêm 3 người con trai đều mất sớm, tâm trạng nặng nề. Trong ngoài triều đình vô cùng lo lắng về vấn đề người kế vị. Thông qua sự khuyên can nhiều lần của tể tướng Hàn Kỳ và đại thần Bao Trử, Tư Mã Quang và những người khác, Triệu Trinh năm 1062 chính thức lập Triệu Tông, khi đó là hoàng tử, ban tên là Thử. Năm 1063, Tống Nhân Tông Triệu Trinh băng hà, thường thọ 54 tuổi. Ông tại vị 42 năm, là hoàng đế tại vị lâu nhất của Triều Tống. Trong thời kỳ ông chỉ vì kinh tế Bắc Tống phồn vinh, văn học hưng thịnh, phong trào hưng học lần đầu tiên xuất hiện, chế độ khoa cử không ngừng cải cách, khoa học kỹ thuật cũng đạt được sự phát triển to lớn. Ví dụ như trong thời kỳ này, Tất Thăng đã phát minh ra thuật in chữ rời, được coi là một trong 4 phát minh lớn của Trung Quốc cổ đại. Sau đó thuật in chữ rời được truyền bá đến khắp nơi trên thế giới như Á, Âu, Phi, được Ma gọi là báo hiệu. 3 phát minh lớn cho sự ra đời của xã hội tư sản mà các nhà sử học cũng gọi thời kỳ trị vì của Tống Nhân Tông Triệu Trinh, khái quát là nhân tông thịnh trị. Sau khi Triệu Trinh băng hà, Triệu Thử lên ngôi hoàng đế, tức là Tống Anh Tông. Khi Triệu Thử vừa lên ngôi, muốn để tang Nhân Tông 3 năm, ra lệnh cho Hàn Kỳ tạm quản lý việc quân chính, nhưng bị các tể tướng đại thần phản đối, đành phải thôi. Đồng thời do nguyên nhân sức khỏe của ông, lại hạ chiếu thỉnh cầu Tào Thái Hậu buông rèm nhiếp chính, nhưng Tào Thái Hậu nghe theo lời gièm pháp của Hoạn Quan, khiến hiềm khích giữa hai cung nảy sinh quan hệ khá căng thẳng. Mà dưới sự hòa giải của Hàn Kỳ và Âu Dương Tu cùng những người khác, mâu thuẫn giữa hai cung dần dần được xoa dịu. Năm 1064, Triệu Thử khỏi bệnh, bèn bắt đầu thân chính. Cùng năm đó, Tống và Tây Hạ bùng nổ chiến tranh lần thứ hai. Tây Hạ tấn công Khánh Châu, nhưng bị quân Tống đánh bại tại thành Đại Thuận. Sau đó Tây Hạ dần rơi vào thế phòng thủ. Trong thời gian Triệu Thử tại vị, tiếp tục trọng dụng các trọng thần phái cải cách thời Tống Nhân Tông như Hàn Kỳ, Âu Dương Tu, Phú Bật và những người khác, cải cách một số chính sách bất cập ở một mức độ nhất định đã làm giảm bớt hiện tượng quan lại thừa, áp lực gây ra cho tài chính triều đình. Đồng thời ông rộng mở đón nhận nhân tài để chọn người hiền cho đất nước, tuyển chọn được một nhóm người có tài có đức bổ sung vào đội ngũ quan lại, khiến triều đình đổi mới. Năm 1066 lại ra lệnh cho Tư Mã Quan chuyên tâm biên soạn tư chỉ thông giám. Tuy nhiên khi Triệu Thử chấp chính, các khoản chi tiêu như quan phí, quân phí của Bắc Tống vẫn rất khổng lồ. Lấy ví dụ năm 1065, thu nhập của Triều Tống tuy đạt 116,13 triệu lượng bạc, nhưng các khoản chi như quan phí, quân phí lại lên tới 120,34 triệu lượng bạc, thu không đủ chi. Năm 1067, Tống Anh Tông Triệu Thử vì bệnh mà băng hà, chỉ mới 36 tuổi. Sau khi Triệu Thử băng hà, trưởng tử Triệu Húc lên ngôi hoàng đế, tức là Tống Thần Tông. Khi Triệu Húc lên ngôi, sự thống trị của Bắc Tống đối mặt với hàng loạt khủng hoảng, chi phí quân sự khổng lồ, bộ máy quan lại cồng kềnh, chi phí chính trị nhiều, thêm vào đó là lượng lớn tế tệ tặng cho Liêu và Tây Hạ hàng năm, khiến tài chính Bắc Tống năm nào cũng thâm hụt. Mà nông dân đông đảo do bị hào cường thông tính ruộng đất, bị cho vay nặng lãi bóc lột và thuế khóa lao dịch nặng nề, nhiều lần nổi dậy phản kháng. Trong lúc trong ngoài lo âu, tài chính khốn khó này, Triệu Húc cũng nảy sinh nghi ngờ đối với pháp độ của tổ tông. Triệu Húc trẻ tuổi muốn thông qua cải cách biến pháp giải quyết khủng hoảng mà sự thống trị đang đối mặt. Năm 1068, mưu lược cải cách của Vương An Thạch và ý tưởng của Triệu Húc trùng khớp với nhau. Vương An Thạch bắt đầu bước lên sân khấu cải cách chính trị Bắc Tống. Năm 1069, Triệu Húc bổ nhiệm Vương An Thạch làm tham chi chính sự, chịu trách nhiệm về các việc biến pháp. Đồng thời Triệu Húc điều chỉnh sự sắp xếp nhân sự, thành lập đội ngũ chấp chính mới, mà các biện pháp biến pháp chia làm 3 phần, tức là pháp phú quốc, pháp cường binh và pháp lấy người. Sau đó Tân Pháp dần dần được ban hành. Tuy nhiên Tân Pháp vừa mới ban hành đã chiêu mời sự chỉ trích và mắng nhất từ khắp triều đình. Vương An Thạch không hề nao núng, hô vang khẩu hiệu thiên biến bất túc cụ, nhân ngôn bất túc tuất, tổ tông chi pháp bất túc thủ, 3 cách không sợ. Điều này cũng nhận được sự ủng hộ của Triệu Húc và lần lượt bãi miễn một nhóm quan lại giữ ý kiến phủ định đối với biến pháp. Năm 1070, Triệu Húc thăng Vương An Thạch làm đồng trung thư môn hạ Bình Chương sự, vì thế ngang tể tướng để ông có quyền lực lớn hơn.
Đồng thời, Triệu Húc lại nghe theo sự tiến cử của Vương An Thạch sử dụng một nhóm người mới về mặt kinh tế đã ban hành hàng loạt biện pháp pháp lệnh, đẩy biến pháp lên cao trào. Tuy nhiên, Tân Pháp tuy nhận được sự ủng hộ hết mình của Triệu Húc nhưng thực hiện lại vô cùng gian nan. Cùng với sự đi sâu của biến pháp, nhiều mặt đã đụng chạm đến lợi ích của các đại quan lại, đại địa chủ, đại thương nhân có đặc quyền, và bản thân Tân Pháp cũng tồn tại nhiều nhược điểm. Điều này dẫn đến tiếng nói phản kháng ngày càng mạnh mẽ, mà trong các thế lực phản kháng cũng bao gồm cả Hoàng Thái Hậu và một số đại thần chính trị như sự phản đối của Tô Triệt, Hàn Kỳ, Tư Mã Quang. Đồng thời nội bộ phái cải cách cũng xuất hiện sự chia rẽ. Những tiếng nói phản đối này đối với Vương An Thạch mà nói là đòn giáng đặc biệt nặng nề, nhưng cung đã dương thì không thể quay đầu. Vương An Thạch cũng đã sớm có chuẩn bị tâm lý. Thời kỳ đầu Triệu Húc rất ủng hộ Tân Pháp của Vương An Thạch, nghe theo răm ráp. Tuy nhiên, cùng với tiếng nói phản kháng ngày càng dâng cao, Tống Thần Tông Triệu Húc cũng bắt đầu giữ thái độ nghi ngờ. Ông để giành được sự ủng hộ của đại thần và ngoại thích, giữ vững ngôi hoàng đế của mình, cũng bắt đầu thỏa hiệp với thế lực bảo thủ, sử dụng lại những quan lại từng bị bãi miễn, giáng chức an ủi các đại thần phái bảo thủ để cân bằng lực lượng phái mới và phái cũ. Tuy mục tiêu chính trị biến pháp, làm giàu đất nước, làm mạnh quân đội của Triệu Húc không thay đổi, nhưng đối với Vương An Thạch đang nhiệt huyết dâng cao, kiên trì biến pháp mà nói chẳng khác nào bị dội một gáo nước lạnh. Năm 1076, Vương An Thạch vì nguyên nhân sức khỏe nhiều lần yêu cầu từ chức. Cùng năm đó, con trai Vương An Thạch mất khi đang độ tuổi tráng niên. Ông đau đớn tột cùng, tinh thần bị kích thích cực độ, đã không thể tập trung tinh thần để hỏi han việc chính sự. Xét thấy điều này, Triệu Húc cuối cùng đồng ý yêu cầu từ quan của ông. Sau đó, cho đến khi qua đời năm 1086, Vương An Thạch không bao giờ trở lại triều đình nữa, mà đối mặt với mâu thuẫn xã hội không ngừng gay gắt, cục diện quốc lực nghèo nàn yếu kém. Triệu Húc mất đi Vương An Thạch, buộc phải từ phía sau bước ra tiền đài, trực tiếp chủ trì biến pháp và thực hiện các biện pháp cứng rắn hơn để thúc đẩy Tân Pháp, trừng trị nghiêm khắc các quan lại phản đối biến pháp. Từ năm 1080 đến năm 1082, Triệu Húc lại một lần nữa cải cách chế độ quan chức, sử sách gọi là Nguyên Phong cải chế. Tuy Nguyên Phong cải chế không bằng biến pháp của Vương An Thạch, nhưng ở một mức độ nhất định đã cắt giảm một phần nhân viên thừa và các cơ quan rườm rà, giảm bớt chi tiêu tài chính, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan chức vụ. Trải qua sự nỗ lực không ngừng của Triệu Húc, Triều Tống cơ bản đã thiết lập được chế độ tập quyền trung ương có lợi hơn cho quân chủ chuyên chế, có ảnh hưởng trọng đại đến sự phát triển và diễn biến của chế độ quan chức Trung Quốc cổ đại. Nhìn chung, Triệu Húc tích cực thúc đẩy biến pháp tuy có tác dụng tích cực nhất định, nhưng trong điều kiện lịch sử lúc bấy giờ lại không thể thay đổi hoàn toàn triệt để các loại khủng hoảng mà Bắc Tống trung kỳ phải đối mặt. Mà dù là cuộc cải cách của Phạm Trọng Yêm thời Tống Nhân Tông hay cuộc biến pháp của Vương An Thạch thời Tống Thần Tông, đoạn lịch sử cải cách này cũng khiến người đời sau này sinh những suy tưởng vô hạn. Nếu biến pháp thành công, liệu vận nước của Triều Tống có vì thế mà thay đổi, thậm chí là viết lại toàn bộ lịch sử sau này? Nhưng lịch sử thường luôn đầy nuối tiếc, cũng là đã định sẵn. Suy cho cùng, gốc rễ của cải cách trước hết vẫn phải là tự cách mạng. Nhưng đối với xã hội hoàng quyền, rõ ràng hoàng đế không thể tự cách mạng chính mình, cho nên dù cải cách thế nào cũng khó mà chạm đến gốc rễ. Mà trong thời gian biến pháp của Vương An Thạch, Tống Thần Tông Triệu Húc về mặt đối ngoại thì bắt đầu thử chiếm đất Tây Hạ. Hai bên bùng nổ chiến tranh Tống Hạ lần thứ 3, nhưng đồng thời các cuộc tranh chấp biên giới Liêu Tống và sự kiện giao chỉ xâm lược Tống liên tiếp xảy ra, cùng với cuộc chiến tranh phản Tống của các bộ tộc Khương Phiên ở Tây Hà Lộ đã làm xáo trộn mọi sự bố trí quân sự của Triệu Húc. Ông cũng buộc phải dừng bước chân chinh phạt phía Tây. Năm 1085, Tống Thần Tông Triệu Húc đầy chí lớn do sự thất bại thảm hại của cuộc chiến với Tây Hạ, tinh thần bị đòn giáng nặng nề, bệnh tình chuyển biến xấu. Cùng năm đó, Tống Thần Tông lập con trai thứ 6 là Triệu Húc làm thái tử. Việc lớn quốc gia do Hoàng Thái Hậu tạm thời xử lý. Triệu Húc cả đời đều cố gắng thông qua cải cách biến pháp, tái tạo sự thịnh trị như thời Hán Đường, xây dựng Triều Tống thành một quốc gia hùng mạnh. Tuy nhiên giấc mơ của ông cuối cùng vẫn tan vỡ. Năm 1085, Thần Tông Triệu Húc chỉ mới 38 tuổi, mang theo sự nuối tiếc sâu sắc rời xa thế giới này. Con trai ông là Triệu Húc kế vị, tức là Tống Chiết Tông. Sau khi Triệu Húc chết không lâu, Hoàng Thái Hậu đã tạm thời bãi bỏ Tân Pháp mà ông đã dốc hết tâm huyết cả đời. Cho đến khi Chiết Tông thân chính thì lại lần lượt khôi phục, mà rất nhiều biện pháp cho đến tận Nam Tống vẫn tiếp tục được thực thi. Triệu Húc lên ngôi khi tuổi còn nhỏ, do bà nội là Thái Hoàng Thái Hậu họ Cao buông rèm nhiếp chính, mà việc buông rèm nhiếp chính này kéo dài suốt 8 năm. Trong thời gian đó, bà Cao sử dụng các đại thần phản đối biến pháp Ninh như Tư Mã Quang chấp chính, khôi phục cựu pháp. Các quan lại chủ trương biến pháp bị trục xuất khỏi triều đình, sự gọi là Nguyên Hiệu Canh Hóa. Mà Nguyên Hiệu Canh Hóa không có thành tựu gì về chính trị kinh tế, chỉ là một cuộc thanh trừng đầy cảm tính của đảng phái. Đảng cũ không chỉ kiểm soát toàn bộ triều đình, sự đả kích và chèn ép đối với đảng mới cũng luôn như một. Trong đó điển hình nhất chính là vụ án Thơ Sa Cái. Vụ án này là từ khi Bắc Tống khai quốc đến nay, trong các cuộc tranh đấu đảng phái dùng văn chương để đả kích đối thủ chính trị có phạm vi rộng nhất, cũng là vụ án văn chương có mức độ lớn nhất. Đảng cũ lợi dụng sự bất mãn của Thái Hậu họ Cao đối với Thái Khuyết và những người khác, tiến hành cuộc thanh trừng nhổ vào tận gốc đối với đảng mới. Đảng cũ gọi Tư Mã Quang, Phạm Thuần Nhân và Hàn Duy là Tam Hiển, lại gọi Thái Khuyết, Trương Đôn và Hàn Trần là Tam Giang. Một nhóm lớn quan lại đảng mới đều bị giáng chức.
Năm 1093, bà Cao qua đời, Triệu Húc bắt đầu thân chính, đổi niên hiệu là Thiệu Thánh. Ông hạ lệnh bãi bỏ đảng cũ và thực thi tân pháp Nguyên Phong, đả kích mạnh mẽ các đại thần Nguyên Hiệu, bãi miễn tể tướng đảng cũ là Phạm Thuần Nhân, Lữ Đại Phòng và những người khác, truy giáng Tư Mã Quang, lại đẩy Tô Thức, Tô Triệt và những người đảng cũ khác đến lĩnh Nam, trọng dụng Trương Đôn, Tăng Bố và những người thuộc đảng Cách Tân, truy phong Vương An Thạch làm văn, cho phép ông được thờ trong miếu đình của Thần Tông. Sau khi đảng mới chấp chính, dần dần khôi phục các tân pháp như miễn dịch, thanh miêu, thị dịch để giảm bớt gánh nặng cho nông dân, khiến quốc thế có chút khởi sắc. Nhưng sau đó nội bộ đảng mới chia rẽ, khiến tân pháp bị ảnh hưởng lớn. Về mặt quân sự đối ngoại, đảng mới chấp chính thì áp dụng chính sách cứng rắn, một mặt rộng rãi xây dựng công sự phòng thủ, mặt khác huy động trọng binh xuất kích. Trong thời gian Chiết Tông Triệu Húc trị vì đã bùng nổ chiến tranh Tống Hạ lần thứ tư. Trong trận chiến thành Bình Hà năm 1098, quân Tống đánh bại Tây Hạ, buộc Tây Hạ phải cầu hòa, mà trận chiến này là thắng lợi lớn hiếm có trong chiến tranh Tống Hạ. Năm 1099, Triệu Húc lại phái tướng đánh chiếm Mạc Xuyên, chiếm lĩnh Thanh Đường, hàng phục chính quyền của Tư. Nhưng chi phí quân sự khổng lồ đã làm tăng thêm gánh nặng tài chính của Bắc Tống. Những năm cuối thời Triệu Húc sức khỏe không tốt, lại thêm con cái lần lượt mất sớm nên bị đả kích lớn. Cuối cùng Triệu Húc qua đời năm 1100, chỉ mới 25 tuổi. Tại vị 15 năm sau khi Tống Chiết Tông Triệu Húc băng hà, vì Chiết Tông không có con trai nên Hướng Thái Hậu lập em trai Triệu Húc là Triệu Cát làm hoàng đế. Triệu Cát tức là Tống Huy Tông, nhưng Hướng Thái Hậu vốn là người phái bảo thủ. Bà bổ nhiệm người phái bảo thủ là Hàn Trung Ngạn làm tể tướng, khôi phục và sử dụng lại các quan lại phái bảo thủ từng bị đày ải, mà những người phái Cách Tân như Trương Đôn, Thái Biện lần lượt bị chèn ép. Lúc đó sự đấu tranh giữa phái bảo thủ và phái biến pháp ngày càng gay gắt. Triệu Cát vì muốn xóa bỏ định kiến, điều hòa mâu thuẫn, năm sau đổi niên hiệu là Kiến Trung Tĩnh Quốc. Năm 1101, Huy Tông nghe theo Đặng Tuân Vũ, sáng tạo ra thuyết Huy Tông kế thừa Thần Tông, lấy Thái Kinh làm tể tướng, tuyên thệ rõ ràng từ bỏ chính sách điều hòa, chuyển sang trừng phạt nặng nề biến pháp Hy Ninh. Nhưng Thái Kinh vốn là một kẻ đầu cơ chính trị, khi Vương An Thạch biến pháp thì ủng hộ cải cách biến pháp. Đầu thời Nguyên Hiệu lại phù hòa, Tư Mã Quan tích cực lật đổ tân pháp, đầu thời Thiệu Thánh lại tích cực phục hồi tân pháp. Không lâu sau khi Huy Tông lên ngôi, Thái Kinh vì bị phái bảo thủ tấn công mà bị tước chức, sau đó kết giao với Hoạn Quan Đồng Quán đang đi Hàng Châu thu thập thư họa. Thái Kinh nhờ giỏi thư pháp, dần dần được Tống Huy Tông thưởng thức. Dưới sự tiến cử mạnh mẽ của Đặng Tuân Vũ, Tống Huy Tông lấy Thái Kinh làm tể tướng, mở ra một vòng thống trị mới. Nhưng thời kỳ Huy Tông luôn là thiên hạ của Thái Kinh và đảng cánh của Hán. Họ dương cao ngọn cờ cải cách kế thừa Thần Tông, làm cái cớ để loại trừ người khác, đả kích những người phản đối. Dựa vào ngọn cờ này, Thái Kinh và những kẻ khác làm đủ điều ác, hối lộ công khai, bán quan tước, lập ra đủ loại danh mục để tăng thuế thêm siêu, vơ vét tài sản của dân. Mà Tống Huy Tông vì tôn sùng đạo giáo nên xây dựng công quán quy mô lớn, tự xưng là giáo chủ đạo quân hoàng đế để giải quyết khó khăn tài chính, mà vơ vét tài sản của dân một cách điên cuồng. Tình hình chính trị Bắc Tống rơi xuống vực thẳm do sự hủ bại của quan lại. Cuối thời Bắc Tống, nhân dân không chịu nổi gánh nặng, lần lượt khởi binh phản kháng. Tống Giang lấy Lương Sơn Bạc làm căn cứ, lãnh đạo nông dân tiến hành cuộc đấu tranh kéo dài 4-5 năm với chính phủ Bắc Tống. Năm 1119, Tống Giang chính thức tuyên ba khởi nghĩa, sau đó rời khỏi Lương Sơn Bạc, chuyển chiến ở vùng Hà Bắc, Sơn Đông. Đến năm 1121, quân khởi nghĩa Tống Giang rơi vào vòng vây của quân Tống, trong tình cảnh đường cùng, bèn đầu hàng Bắc Tống. Mà sự tích khởi nghĩa của Tống Giang được hậu thế không ngừng diễn giải, trở thành tư liệu nguyên mẫu lịch sử trong cuốn Thủy Hử Truyện. Trong các cuộc khởi nghĩa nông dân cuối thời Bắc Tống, quy mô lớn nhất là quân khởi nghĩa Phương Lạp. Phương Lạp là người Thanh Khê, Mục Châu, tương truyền tính tình ông hào sảng, rất được lòng người, có thể kêu gọi rất nhiều nông dân có cuộc sống khốn khổ. Năm 1120, Phương Lạp lãnh đạo nông dân đứng lên khởi nghĩa, uy chấn Đông Nam. Nhân dân hai vùng Chiết Giang vốn chịu khổ vì Hoa Thạch Cương lần lượt hưởng ứng, quy mô ngày càng lớn. Tin tức truyền đến thủ đô Khai Phong, Tống Huy Tông lập tức phái Hoạn Quan thân tín là Đồng Quán thống lĩnh đại quân hàng chục vạn người vốn chuẩn bị tấn công Liêu, nhanh chóng Nam Hạ trấn áp. Dưới sự bao vây của quân Tống, Phương Lạp bị bắt, nhưng các bộ phận của nghĩa quân vẫn tiếp tục đấu tranh với Bắc Tống. Cho đến năm 1122, cuộc khởi nghĩa mới hoàn toàn bị quân Tống trấn áp xuống. Nhưng cuộc chiến loạn này không nghi ngờ gì đã mang lại tai họa nặng nề cho nhân dân vùng Giang Chiết chủ phú. Mạch máu kinh tế của triều Tống bị cắt đứt, khiến quốc khố Đại Tống vốn đã bị gánh nặng binh lính Thừa Thái kéo lùi lại càng thêm khó khăn. Điều này không chỉ làm lung lay nền tảng thống trị của triều Đại Tống, mà còn chôn vùi mầm mống cho loạn Tĩnh Khang sau này. Tuy nhiên, các cuộc khởi nghĩa nông dân liên tiếp cuối thời Bắc Tống đã không khiến giai cấp thống trị rút ra bài học, ngược lại càng đen tối hủ bại hơn. Về mặt quân sự đối ngoại, năm Sùng Ninh thứ 3 thời Tống Huy Tông, tức là năm 1104, Tây Hạ phát binh tấn công quân Trấn Thú, bắt giữ hàng vạn dân thường. Sau đó Tây Hạ lại cùng Thanh Đường, Thổ Phồn thành lập liên quân, tiến gần đến thành Tuyên Uy. Chiến tranh lần thứ 5 từ đó bắt đầu, hai bên liên tục giao chiến, đánh mãi đến năm 1119, mà hai nước Tống Hạ sau khi trải qua cuộc chiến tranh cực kỳ đẫm máu kéo dài nhiều năm, hai bên đều
đều kiệt sức, tổn thất nặng nề. Tây Hạ cũng vì quốc lực bị tổn hại nghiêm trọng, buộc phải bày tỏ thần phục với triều Tống. Cuối cùng Tống Huy Tông đồng ý hưu chiến, chiến tranh giữa Tống và Hạ từ đó kết thúc. Ngay trong thời gian chiến tranh Tống Hạ, tộc nữ Chân vốn chịu sự thống trị tàn khốc của nước Liêu ở phương Bắc đã mạnh mẽ trỗi dậy, tiếp đó với thế như trẻ tre tấn công nước Liêu. Năm 1115, tộc nữ Chân là Hoàn Nhan A Cốt Đại chính thức xưng đế, lập nước Kim. Tộc nữ Chân từ đó trở thành một quốc gia. Triều Kim từ khi lập quốc đã xác định phương châm đối nội đối ngoại là lấy nông làm gốc, không thay đổi phong tục cũ, phát triển chế độ nô lệ và kháng Liêu, diệt Liêu. Ngay từ năm 1111, người Liêu là Mã Trực đã dâng kế diệt Liêu cho Bắc Tống, nhận được sự coi trọng của Đồng Quán và Tống Huy Tông. Sau đó, Tống Huy Tông muốn thông qua việc liên minh với tộc nữ Chân để cùng diệt Liêu, để giành lại vùng Yên Vân mà triều Hậu Tấn thời Ngũ Đại đã cắt cho triều Liêu. Sau khi tộc nữ Chân lập quốc, sức thần Kim và Tống tiếp xúc thường xuyên, hai bên cuối cùng vào năm 1120 đã thúc đẩy được Hải Thượng Chi Minh. Hai bên thỏa thuận hợp lực tấn công triều Liêu. Kim lấy Trung Kinh Đại Định Phủ của Liêu, Tống lấy Tây Kinh Đại Đồng Phủ của Liêu. Sau khi Liêu mất, vùng Yên Vân thuộc về triều Tống. Tuế tệ mà Tống vốn tặng cho triều Liêu sẽ chuyển sang tặng cho triều Kim, ký kết minh ước với triều Kim. Sau đó Bắc Tống xuất binh đánh Yên Vân, nhưng do quân Tống hủ bại thiếu sức chiến đấu, đại quân hàng chục vạn người hai lần tấn công Liêu, Yên Kinh đều bị quân thủ thành của Liêu đánh bại. Cuối cùng Yên Kinh vẫn do nước Kim chiếm lấy. Do đó hàng năm Tống còn phải trả thêm 1 triệu quan tiền làm tiền thay thuế, cùng với tuế tệ hàng năm giao cho triều Kim. Năm 1123, Kim đem Yên Kinh và 6 châu phía Tây thuộc về Tống. Nhưng lúc này Yên Kinh chẳng khác nào một tòa thành trống, cư dân Yên Kinh phần lớn đã bị Kim bắt về phía đông bắc làm nô lệ. Đồng thời Kim Thái Tổ muốn đem vùng Vân Châu thuộc về triều Tống, nhưng điều kiện tiên quyết là Bắc Tống phải chi phí quân sự cho nước Kim. Nhưng phương án chưa kịp thực hiện thì đã chấm dứt vì Kim Thái Tổ bệnh chết. Trải qua thời gian đầu Kim Thái Tông lên ngôi cũng là tuân thủ minh ước, nhưng giang sơn tươi đẹp của Bắc Tống và hàng vạn dân cư Trung Nguyên cũng khiến nước Kim dòm ngó, và sự diệt vong của nước Liêu cũng gián tiếp khiến Bắc Tống mất đi lá chắn ngăn cản vó ngựa nước Kim Nam Hạ. Năm 1126, Kim Thái Tông lấy lý do tranh chấp đất đai để huy động quân Nam Hạ. Quân đội Bắc Tống không chịu nổi một đòn, quân Kim nhanh chóng chiếm được lãnh thổ vùng Trung Nguyên, áp sát Kinh Sư. Vào thời khắc quan trọng này, Tống Huy Tông vội vàng nhường ngôi cho thái tử Triệu Hoàn. Triệu Hoàn tức là Tống Khâm Tông, trở thành vị hoàng đế thứ 9 của Bắc Tống, cũng trở thành vị hoàng đế cuối cùng của Bắc Tống. Tuy nhiên Triệu Hoàn một mặt trọng dụng phái kháng chiến là Lý Cương để chống lại quân Kim, một mặt lại không ngừng cầu hòa nhục nhã với Kim. Lúc đó sau khi quân Kim phá vỡ kinh thành, tinh thần kháng địch của quân dân Khai Phong dâng cao, quyết chiến đấu đến cùng với quân Kim. Lúc đó quân Kim cũng không dám mạo hiểm tiến vào toàn thành, vì thế đề xuất nghị hòa, tống tiền triều đại Bắc Tống. Tống Khâm Tông Triệu Hoàn vì muốn cầu hòa, bèn dâng biểu đầu hàng, đồng ý cắt đất bồi thường và hạ lệnh quân đội trấn áp những người dân tự phát tổ chức để kháng cự quân Kim. Sau khi quân Kim phá vỡ kinh thành thì nhân cơ hội này vơ vét sạch sẽ vàng bạc tiền lụa của kinh thành. Đối mặt với sự cướp bóc tàn khốc của quân Kim và sự thống trị hủ bại của Bắc Tống, họ đành bất lực. Lúc đó đang là mùa đông giá rét, nhân dân Khai Phong bị cướp sạch phải chịu sự tấn công tàn nhẫn của đói rét, người chết cóng, chết đói không đếm xuể. Chính sách đầu hàng của những kẻ thống trị hủ bại Bắc Tống khiến nhân dân Khai Phong phải chịu tai họa không thể nói hết. Sự cầu hòa của Tống Khâm Tông Triệu Hoàn cuối cùng cũng không đổi được sự đồng cảm của người Kim. Năm 1127, Kim Thái Tông hạ chiếu phế Tống Huy Tông, Tống Khâm Tông làm thứ dân, lập tể tướng triều Tống là Trương Bang Xương cấu kết với nước Kim làm hoàng đế nước Ngụy Sở. Cùng năm đó, hai vua Huy, Khâm và hơn 3.000 người trong tông thất bị quân Kim bắt đi, trong đó còn có hàng ngàn người như giáo phường, nhạc công, thợ thủ công lành nghề bị tập trung về phương Bắc. Bảo vật, pháp vật vô số, bách tính, nam nữ không dưới 10 vạn người đều bị bắt về phương Bắc. Đây chính là sự kiện Tĩnh Khang đầy nhục nhã. Lại vì năm Tĩnh Khang thứ nhất là năm Bính Ngọ, cũng gọi sự kiện này là việc Bính Ngọ. Từ đó, triều Bắc Tống lập quốc 167 năm diệt vong.